ho nhanh chóng, hiệu quả tại nhà mà không cần dùng thuốc mà ai cũng phải biết. Sử dụng tỏi nướng, hỗn hợp mật ong và tỏi, củ cải trắng, vân vân là những phương pháp trị ho cực kỳ đơn giản và hiệu quả mà không cần thuốc. Sau đây Cẩm nang y học sẽ giới thiệu cho các bạn 4 phương pháp trị ho hiệu quả tại nhà và cách làm tốt nhất để đạt được đúng công dụng của nó. Tỏi nướng trị ho nhanh chóng. Cách làm: sử dụng 1 mét tỏi ta, nướng kỹ và giã nhuyễn, sau đó hòa với nước pha cùng nước ấm cho những người bị ho uống. Ngày áp dụng 1 lần, thực hiện đều đặn cho đến khi cơn ho khỏi hẳn. Lưu ý: lượng tỏi có thể tăng theo độ tuổi, nếu là trẻ nhỏ bạn nên dùng nửa tép cũng phát huy tác dụng khi nướng tỏi, không để tỏi bị cháy. Mẹo chữa ho bằng tỏi này chắc chắn hiệu quả. Bạn hãy áp dụng ngay cho trẻ nhỏ hay người mắc bệnh ho trong gia đình nghe nhé, bạn sẽ bất ngờ về hiệu quả của nó đó. Chữa ho bằng mật ong và tỏi. Ngoài việc nướng tỏi thì việc chữa ho bằng tỏi với mật ong cũng khá tốt. Tỏi kháng khuẩn, loại bỏ tính lạnh, còn mật ong thì làm dịu mát cổ họng. Cách dùng: giã dập một vài nhánh tỏi, cho vào một chiếc bát thêm chút mật ong hấp cách thủy, đến khi hỗn hợp hấp đờ xi khoảng 20 phút thì lấy ra, để ấm vào mỗi ngày cho người bệnh uống 3 lần, mỗi lần 2 thìa mật ong. Chỉ 2 ngày thôi người bệnh sẽ thuyên giảm cơn ho. Chữa ho bằng củ cải trắng. Cắt củ cải trắng thành miếng nhỏ vừa ăn, bỏ vào một chiếc bình sạch khô, đổ chút mật ong, đậy kín khoảng 3 ngày, sau đó thêm ít đường phèn. Mỗi lần ăn chỉ cần lấy một ít pha với nước ấm để uống, có tác dụng trị ho khá hiệu quả. Chữa ho bằng bắp cải. Theo Đông y, cải bắp vị ngọt tính hàn, làm mát phổi, thanh nhiệt, trừ đàm thấp, giải độc, vì thế có thể trị ho, nhất là ho do viêm họng và tiêu đờm. Cách dùng: dùng 80g, 100g cải bắp, nửa lít nước, sắc còn 1/3 cho thêm mật ong uống trong ngày, kết hợp ăn bắp cải sống. Bạn hãy áp dụng ngay cho trẻ nhỏ hay người mắc bệnh ho trong gia đình nghe nhé, bạn sẽ bất ngờ về hiệu quả của nó đó. Video đến đây đã hết rồi. Nhớ nhấn like và đăng ký kênh Cẩm nang y học nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.